Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ đi ăn Subway, bánh mì của Tây. Bánh mì của mình ở Việt Nam nó khác, còn bánh mì của Tây nó còn kiểu khác. Thì mình sẽ thử cái bánh mì này cho các bạn xem nó giống như nào. Đây các bạn, bây giờ mình sẽ uống nước, cái nước của nó ở đây bây giờ đây. Bấm cái này vào. Xong nếu mình muốn nước gì đấy thì là mình bấm như vậy. Cho xem là mình sẽ uống thì nó ngọt. Phải sờ đây này. Xong cái này không bấm cái này thì nó phải cứ bấm. Đấy, bây giờ xong cái nước rồi. Đấy, các bạn xem là đây cái này là nó giống như vậy. Đây mình chuẩn bị ăn nhá. Đây, bây giờ mình sẽ ăn đấy các bạn. Đây này. Thì là tất cả đồ ăn mình ấy ra đây, này nước này, 3 loại bánh, xong 3 loại bánh bánh cookie đây này. Đấy. Bây giờ mình sẽ thử cái bánh này trước đây các bạn. Đây này. Bánh này nó có đúng là cũng là thịt bò, xong mấy cái rau, xong cà chua sống. Đấy, xong nó làm mấy cái kẹp mấy cái này. Mình mời các bạn ăn cùng mình nhé. Giòn đấy các bạn, cái này nó rất giòn, cắn vào nó rất giòn. Cái này ngon đấy các bạn, ngon, nó rất được. Nó có chi này, nè, nó có phở mai nó để nó kẹp vào đây này. Nói ra ăn cái này là rất được ấy, mình thấy là nó giòn, xong nó mấy cái rau sống này làm nó cảm thấy nó rất nát. Thịt bò, phở mai, rau sống, cà sống, một tí sốt thôi. Xong cái bánh mì của nó ấy là mình thấy là nó giòn, nó rất là hợp với cái này, ăn nó kêu cho cái mồm rất là đã. Đây bây giờ mình sẽ thử cái bánh hai này. Cái này thì nó cuộn vào cái gọi cuộn vào như vậy này. Nó ăn kiểu như vậy đây. Các bạn xem nó ở trong nó có này. Đấy cũng giống nhau đấy. Tôi mà nói ra là nó chỉ kẹp vào mấy cái bánh khác thôi. Nó cũng giống nhau, nó cũng giống như vậy đấy các bạn. Mời các bạn ăn cùng mình nhé. Ớt sống, nó cay
ha. Tôi chịu. Bao giờ ăn ở đây các bạn mình chọn cái rau sống thì mình muốn để vào, nói là mình cái gì mình chọn mình muốn để vào thì mình chọn, nó không có bắt là buộc phải giống như nào, mình muốn như nào thì mình chọn như vậy, mình ghép cái bánh vào mình giống như vậy. Mình khi ăn đấy thì mình cho tất cả cái bao giờ mình ăn đấy mình cho tất cả rau sống vào, mình thích nhiều rau sống. Ăn mấy cái đồ này đấy các bạn, tay nó cứ bẩn này. Cái sốt nó cứ bật ấy hết cái tay ấy. Bây giờ mình để ăn bánh này. Đây này. To nó giống này các bạn. Cái bánh này cũng giống nhau cơ mà nói là bánh mì khác hơn á. Thì là mình sẽ ăn. Mà các bạn ăn cùng mình nhé. Kẹp bánh mì với thịt xong một tí rau thì là rất dễ ăn thôi, xong một tí sốt thôi, hết thế rồi. Bây giờ mình ăn xong rồi các bạn. Mình thấy là cái quán này là mình thấy rất no, ăn 3 cái bánh mì đấy là mình thấy là rất là no. Một người ít khi chỉ ăn một cái bánh mì thôi, nhưng mà mình cố ăn thử 3 cái loại để các bạn xem cái quán này có mấy loại bánh mì gì. Nếu các bạn thích cái video này thì like và subscribe, xong chia sẻ với mình các bạn muốn mình sẽ thử quán gì ở trong cái comment đấy. Xin chào các bạn.